lại 2 người. Là làm cho 2 cái ghế này. Mà đi 2 người. Đúng rồi, 2 người. Tôi đã đi công nét tươi đẹp hiện tại đã hoàn thành nên chúng tôi chuyển về khảo sát lại trình về cài đặt chương trình để cho công việc hoàn thành của chúng tôi sau thì mình đến tôi sẽ về. Về rồi. Có khung không lên. Lái cô chủ xin thay mặt cô phó An Ly
Đào Anh Đức và toàn bộ nhân viên trên đoàn xin gửi lời chào quý khách trên chuyến bay Airbus A321. Mình ngồi số ngồi 35 F thôi. Cho khách vô. Mình đang ngồi bên trong. Đang ngồi bên trong là chữ F. Thấy máy nặng nó kia. Tôi biết các là chuyến bay mang số hiệu VJ 698. Hai đứa Sao ra được 7 tháng rồi. có ai chưa phụ không? Nó bao nhiêu? Chỉ một người thôi. Đâu mình chưa thôi, nhưng mà tại vì cái đầu mình học hỏi thôi chứ sao mình chưa. Tại vì thấy khó khăn. Tại tháng sau này mới cực, phải đi ngang ca cầu mưa ướt tầm tã ướt hết đồ. Xin hả? Thì đồ sơ sinh mang đi thì ướt. Hai cha con này đứng giữa cầu mưa gầm lũ phát, không chạy đâu. Mà ra để chưa? Không để cái gì đâu. Để thời gian đi chơi hay. Thì nhớ là giống như rác nhiều hàng lắm rồi. Quý khách lưu ý cài dây an toàn, dựng thẳng lưng ghế, gập bàn ăn phía trước, mở tấm che cửa sổ và không sử dụng phòng vệ sinh trong suốt thời gian này. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, you'll be taking off shortly. Please ensure that your seatbelt is fastened, your seat back is upright, your tray table is stowed, your window shade is open, and refrain from using the lavatories during this time. Thank you.
báo khói bao gồm cả trong phòng vệ sinh. Sau đây chúng tôi sẽ phục vụ các mặt hàng trên chuyến bay như suất ăn, uống và quà lưu niệm. Quý khách vui lòng tham khảo thực đơn được đặt trong tủ ghế phía trước. Nếu có nhu cầu, quý khách vui lòng bấm nút gọi tiếp viên để được phục vụ. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign has been turned off. For your safety, please keep your seatbelt fastened, as we may experience turbulence. This is a non-smoking flight. Smoke detectors are installed in every part of the aircraft, including lavatories. In-flight food, beverages, and merchandise items are available for sale on board this flight. Please refer to the menu in the seat pocket in front of you. If you would like to make any purchase, do not hesitate to contact any of our cabin crew. Thank you. Fasten. Please be informed that passengers are not to remove the life vest from its location unless instructed by cabin crew. Thank you. Thưa quý khách, máy bay của chúng ta vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Giờ địa phương bây giờ là 11 giờ 30 phút và nhiệt độ bên ngoài vào khoảng 29 độ C. Quý khách vui lòng vẫn nguyên tại chỗ với dây an toàn được cài chặt, tránh khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn được tắt đi. Một lần nữa, quý khách vui lòng không sử dụng điện thoại di động và các thiết bị điện tử cho đến khi rời khỏi máy bay. Quý khách cẩn thận khi mở ngành đi phía trên và đừng quên gì trước khi rời khỏi máy bay.
Thay mặt cho anh công Vietjet, chúng tôi rất hân hạnh được phục vụ quý khách và mong rằng sẽ gặp lại quý khách trên những chuyến bay tới. Nếu quý khách cần sự trợ giúp, xin vui lòng liên hệ nhân viên mặt đất tại sân bay. Để cập nhật thông tin về lịch bay, điểm đến, các chương trình khuyến mãi, quý khách vui lòng truy cập vào trang web vietjet.com hoặc liên hệ số điện thoại đặt giữ chỗ 19001886. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Ladies and gentlemen, welcome to Tân Sơn Nhất International Airport, Ho Chi Minh City. The local time now is 11:30 a.m. and the outside temperatures around 29 degrees Celsius. Please remain seated with seatbelt fastened until the aircraft has completely stopped and the passenger sign has been turned off. May we remind you that for safety reasons, mobile phone electronic devices are forbidden until disembarkation. Do take care when opening the head lockers. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your belongings with you. On behalf of Vietjet, we would like to thank you for traveling with us today, and we look forward to see you on board again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our staff. For more information about our schedule, destinations, latest promotions, booking and purchasing tickets, please visit our website at vietjet.com. Our contact underscore call center at 19001886. Thank you and bye-bye.